thì đến một ngưỡng anh chị chỉ cần tập trung tâm trí trong vòng mấy chục giây thôi là bắt đầu là có thể tập trung được rồi, không cần phải làm mất nhiều thời gian như trước nữa. Ở trên fanpage hôm nay tôi thấy admin có đăng thêm một cái ảnh mà tôi lượn. Tôi sẽ chia sẻ lại cái ảnh đấy cho các bạn biết. Cái ảnh đấy là chụp ở trong Sài Gòn, ở một khách sạn 5 sao ở đường Nguyễn Huệ. Lần đầu tiên tôi tham dự là 2017 thì phải 2018. 2018 là mấy thầy trò cùng vào tham dự cái sự kiện đó. Và trong cái sự kiện đó thì có rất là nhiều phần quà và họ bốc thăm rất là vui. Và ngay cái sự kiện năm 2018 tôi đã phát nguyện ra một điều rằng: Thành ơi, Hòa ơi, cuộc chơi này, sân chơi này sang năm nó là của thầy trò mình. Và cái hình này là chụp năm 2019, cuối năm 2019 ở tại Sài Gòn, đường Hoa Nguyễn Huệ. Đúng một năm sau sự kiện này lại tái lập. Và tôi tham dự vào trong cái sự kiện này với cái số báo danh là số 300. Số cuối cùng, con người cuối cùng của sự kiện này. Trong cái chương trình đấy nó cũng có những cái trò chơi, có những cái game. Và để có được quay số trúng thưởng được những cái phần thưởng, một là cái MacBook, hai là chuyến du lịch ở nước ngoài, ba là cái iPhone, cái giá cao tiền nhất đó là một cái iPhone 11 Pro Max. Thế vậy là khi mà tôi vào trong hội trường đấy thì tôi choáng ngập trong tâm trí của tôi là hôm nay thầy trò mình, anh em mình đến đây để giành chiến thắng. Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Xin cảm ơn bạn. Thế là ngay khi đến cái phần thi đấy là ban tổ chức hỏi ai là người xung phong lên chơi cuộc chơi này nào, thì ngay lập tức tôi giơ tay, và tay thì tôi giơ, chân thì tôi bước và tôi nhảy ào lên sân khấu luôn. Cuộc chiến rất là nhanh chóng, tiền yêu tốc độ mà. Thế vậy là cái cuộc chơi đấy, cái game đầu đấy là cái game đẩy năng lượng của mình lên. Và tôi liên tục visualize đến cái mục tiêu của tôi là tôi sẽ giành chiến thắng ở trong mấy cái phần quà này, cái gì cũng được. Và tôi hướng đến cái mục tiêu cao nhất, đó là cái iPhone 11 Pro Max. Có là mình tham gia cuộc chơi để giành chiến thắng. Thế vậy là đến đúng cái thời khắc quay số ấy thì nó quay đúng số của mình luôn. Quay số ngẫu nhiên, gian đầm ngẫu nhiên thì vào đúng số của mình luôn. Đấy, thế vậy là sau khi cầm cái phần quà trên tay là lượn. Việc của mình là ăn mừng chiến thắng. Yeah! Chạy khắp hội trường để ăn mừng như một đứa trẻ. Và cả hội trường họ vỗ tay tán thưởng mình. Thực ra là cái giá trị của nó không cao, có 30 triệu thôi. Nhưng cái quan trọng ở đây là gì? Là cái cảm xúc anh chị ạ. Cái cảm xúc đấy, mỗi một lần cầm cái điện thoại iPhone lên mình lại nhớ cái cảm xúc đấy, là mong dịch bệnh nhanh hết đi để mình còn được vào Sài Gòn, được chơi ở những chỗ mình thích. Bởi vì là có những cái thứ cảm xúc mà mình phải trải qua, mình trải nghiệm, mình sống ở trong đấy thì mình mới cảm thấy sung sướng. Còn nghe người khác kể nó không sướng. Cho nên là ở trong cuộc chơi này nó là cuộc chơi trải nghiệm anh em. Đấy là kỹ thuật mà chúng ta phải mô phỏng cái kết quả chúng ta mong muốn ở trong tâm trí chúng ta trước. Thật rõ ràng, thật chi tiết, như thể mình đã cầm nó trên tay rồi. Thì lúc đấy cái cảm xúc của bạn như thế nào? Bạn ăn mừng chiến thắng như làm sao? Đúng không nào? Hãy tưởng tượng tất cả những điều này ra đi. Và lúc đấy thì ở trong cái bối cảnh nào? Thì vào trong hội trường đấy tôi tưởng tượng luôn là tôi sẽ lên sân khấu, lên cái bục kia và tôi giành chiến thắng. Và sau đó là tôi ăn mừng chiến thắng, là tôi lượn khắp cái hội trường luôn. Và tất cả Tây, cả ta, tất cả các loại ở trong đấy là vỗ tay. Gọi là trước khi bước chân vào cái hội trường đấy là mình đã có một cái cảm xúc như vậy rồi. Mình đã visualize như vậy rồi. Đấy thì cái bản mục tiêu của anh chị, bản tầm nhìn của anh chị nó phải đạt được mấy cái điều như vậy. Nó phải tràn đầy cảm xúc thì nó mới có động lực để chúng ta thực thi. Cái bản mục tiêu này nó sẽ được update theo năm tháng. Ngay tại thời khắc này, bạn không cần phải vẽ cái gì đao to búa lớn lắm đâu. Nếu như bạn có thể vẽ được cho tầm nhìn 10 năm tới cũng là rất ok. Nhưng nếu không thể nhìn được tầm nhìn 10 năm tới, bạn chỉ cần set up cho mình một cái mục tiêu trong vòng 3 năm tới thôi. Sau 3 năm tới đấy thì bạn xem ở trong cái bản mục tiêu đấy là nó có, giả sử có 5 thứ, 7 thứ. Bạn set up từng cái một cho tôi. Cứ xong cái nhỏ đến cái lớn hơn, xong cái lớn hơn đến cái lớn nữa. Cái điều kỳ diệu nó sẽ diễn ra đấy anh chị. Cái đầu tư hay là cái kinh doanh, nó chỉ là công cụ giúp cho chúng ta trên con đường từ thực tại cho đến cái đích chúng ta tự do về tài chính thôi. Nó có nhiều con đường. Anh chị không đầu tư tài chính, anh chị có thể đầu tư bất động sản. Anh chị không đầu tư bất động sản, anh chị có thể đầu tư một cái gì đấy ở ngoài kia mà anh chị cho rằng nó là đúng đắn, cho nó là tầm nhìn trong vòng 3 đến 10 năm tới. Hoàn toàn ok mà. Để đạt được những thứ như vậy thì chúng ta cần phải là gì? Tập trung vào phát triển cái bi của mình trước. Cái bi ở đây là gì? Là sự hiểu biết, là trí tuệ, là trải nghiệm, là cảm xúc. Những cái thứ rất là tuyệt vời đúng không nào? Là sự hiểu biết, là sự giác ngộ, là cái sự phát triển về mặt thể lực. Thế vậy hôm trước là có một anh chia sẻ là giai đoạn đầu anh ấy tập là anh rất dễ đạt được trạng thái không. Sau 1-2 tuần tập luyện thì anh ấy có cảm giác như trạng thái không khó đạt hơn. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái vòng thoải mái của anh ấy đã được mở ra. Trước đây anh chưa tập thì anh ấy chỉ chạy được khoảng
100 mét hoặc là đến 1 cây số hoặc 2 cây số thôi là anh ấy là thở phì phò rồi, không nghĩ được đến cái gì nữa và chỉ tập trung vào mỗi hơi thở thôi. Nhưng sau khi tập 1 tuần, 10 ngày, 2 tuần sau thì bạn ấy có thể chạy được 5 cây số, 10 cây số mà bạn ấy vẫn chưa cảm giác là đạt được trạng thái không. Thì lúc đấy là gì? Lúc đấy bạn cần phải tăng tốc độ lên. Nếu như vẫn là 5 km, 7 km bạn phải tăng tốc độ lên, có nâng pace lên, nâng cái tốc độ chạy lên để giúp cho chúng ta là gì? Nhanh, tập trung tâm trí, lúc đấy là chỉ được vào cái hơi thở thôi. Cho nên khi mà bạn luyện được cái điều này, luyện đi luyện lại hàng trăm lần, hàng nghìn lần, hết năm này qua năm khác, thì đến một ngưỡng anh chị chỉ cần tập trung tâm trí trong vòng mấy chục giây thôi là bắt đầu là có thể tập trung được rồi. Không cần phải làm mất nhiều thời gian như trước nữa. Có là chỉ cần búng tay một phát là đã tập trung tâm trí của mình hướng đến cái mục tiêu đấy rồi. Nó rất thú vị. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.